Sau trồng 1 tháng thì cây hoa ly đang trong giai đoạn phân hóa mầm hoa, giai đoạn chia nụ, phân hóa nụ. Thì ở cái giai đoạn này mọi người cũng cần phải lưu ý cây hoa ly của mình rất dễ bị cháy lá non hay còn gọi là cháy lá sinh lý. Ở cái giai đoạn phân hóa mầm hoa này thì cái ngọn hoa ly nó thường hay búp lại. Chính vì nó búp lại như vậy á, cho nên nước nó động lại được bên trong. Gặp những cái lúc thời tiết bất lợi mưa nhiều nữa thì cái ngọn hoa ly của mình lúc nào cái độ ẩm nó cũng cao, nó rất dễ phát sinh ra những cái bệnh ảnh hưởng đến nụ hoa ly. Xin chào mọi người, video hôm trước mình đã chia sẻ mọi người cách chọn củ giống hoa ly, cách xử lý nấm sau khi mua củ giống về và cách trồng hoa ly đúng kỹ thuật. Để tiếp nối video trước thì video này mình chia sẻ mọi người cách bón phân nè, cách phòng sâu bệnh cũng như là cách bổ sung canxi cho cây hoa ly. Ở cái giai đoạn trước và sau khi phân hóa mầm hoa này thì cái ngọn hoa ly mình rất là nhạy cảm, rất dễ bị hư nụ và rụng nụ. Để trồng được cây hoa ly thì nó cũng không khó nhưng cũng không dễ. Nếu như mọi người muốn về đích an toàn, muốn trồng được hoa ly thì mọi người phải trồng đúng kỹ thuật. Và khi xem video này thì mọi người nên xem từ đầu cho đến cuối, đừng tua video, cũng đừng bỏ qua đoạn nào hết. Nếu như mọi người chưa trồng được hoa ly mà cứ xem một đoạn bỏ một đoạn thì mọi người không thể nào trồng được hoa ly nha. Để không bỏ lỡ những video mới thì mọi người nhớ nhấn nút đăng ký kênh tại đây, nhấn rung chuông bật thông báo lên để khi mình ra video mới thì bạn là người đầu tiên xem video nha. Rồi giờ mình sẽ bắt đầu vào nội dung của video hôm nay. Khi nào thì mình sẽ bắt đầu bón phân cho cây hoa ly lần đầu tiên? Khi mà cây hoa ly mình trồng xuống đất được khoảng 2 tuần rồi đó, mình nhìn xuống cái phần gốc cây hoa ly nó có những cái rễ mọc lúng phúng ra vậy nè, thì mình sẽ bắt đầu bón phân cho cây hoa ly lần đầu tiên. Nguyên tắc của việc bón phân đúng cách thì khi cây hoa ly nó đã ra rễ rồi thì mình mới bắt đầu bón phân. Khi cây có rễ thì cây mới hấp thụ được phân, chứ mình mới trồng cái củ xuống thôi, cây chưa ra rễ mà mình bón phân thì sẽ không có tác dụng gì nha mọi người. Rồi trước khi bón phân thì mình nên dùng đất để phủ kín cái bộ rễ này lại. Đất lúc đầu mình chia sẻ mọi người trộn để trồng cây hoa ly thì mình lấy đất đó để phủ kín cái bộ rễ hoa ly lại nha. Cái bộ rễ hoa ly này mình phải phủ kín lại, cái bộ rễ nằm trong đất thì nó mới hút dinh dưỡng tốt được. Chứ cái bộ rễ mà nó phơi ra ngoài vậy nó không hút dinh dưỡng được mà cây hoa ly của mình rất dễ bị hư rễ nha mọi người. Và nếu như mọi người không còn đất trộn sẵn để phủ vào bộ rễ cây hoa ly thì mọi người có thể thay thế bằng phân rác bếp đã ủ oai mục, hoặc là mọi người có thể dùng xác mía ủ mục như mình cũng được. Cái chậu xác mía này mình ủ cũng khoảng hơn 1 tháng nữa, nó cũng gần mục rồi mọi người, hiện vậy là bắt đầu mình dùng được rồi. Mọi người trồng cây mà nắng quá cái chậu đất mình nó nhanh khô thì mọi người ủ xác mía nè rồi phủ lên trên bề mặt chậu thì cái chậu mình nó đỡ mất nước và cây mình có xác mía nó cũng tốt lắm đó mọi người. Rồi giờ mình sẽ phủ xác mía lên những cái chậu cây mà rễ đang ra rúng phúng vậy, mình phủ làm sao mà cho nó vừa kín cái bộ rễ là được rồi. Rồi những cái chậu mà lúc nãy mình đã cho thêm đất trộn sẵn vào đó mọi người thích cho thêm xác mía vào cũng được luôn nha, nhưng mà đừng có cho cao quá, nhiều quá thì nó làm ẩm cái thân cây hoa ly. Mình cho làm sao mà nó che vừa kín cái bộ rễ là được rồi. Cái độ sâu mà mình đặt cái củ hoa ly xuống cũng rất là quan trọng nha mọi người. Mình đặt cái củ hoa ly mà nó cạn quá đó. Hôm đầu video mình có nói mọi người, do mọi người không biết là cái củ hoa ly nó mọc rễ ở thân. Mọi người cứ tưởng cái củ hoa ly nó mọc ở dưới chỗ cái chỗ mà trước đó củ hoa ly nó đã mọc rễ ra mọi người. Nên mọi người trồng cái củ hoa ly nó hơi cạn. Sau khi mọi người đã trồng xong rồi, cây đã phát triển lớn rồi thì mọi người xem video mới biết là cái củ hoa ly nó mọc rễ theo thân. Thì bây giờ mọi người phải thêm đất vô, thêm đất làm sao cho nó phủ kín cái bộ rễ lại, chứ mọi người đừng có để cái bộ rễ nó trơ ra như vậy nha. Ở ngoài xác mía ra thì mọi người có thể ủ rơm nè, ủ cỏ khô nè, mình để dành tách vào gốc cây cũng được. Mình trồng cây trong chậu thì mình phải chịu khó ủ phân hữu cơ, mình phải bón phân hữu cơ thường xuyên vậy thì cái chậu đất mình nó mới màu mỡ tơi xốp nha. Chứ phân hóa học hoài thì cái chậu cây của mình nó dễ bị chai cứng và không có màu mỡ nữa nha mọi người. Tiếp theo thì mình chia sẻ mọi người cách bón phân để cho cây hoa ly nó mập mạp và nó nhanh lớn. Ở giai đoạn này mình đang muốn cho cây hoa ly nó nhanh lớn thì mình sẽ bón phân nào có hàm lượng đạm cao. Rồi để cho cây hoa ly nó được phát triển nhanh và mập mạp thì mình sử dụng đây là phân gà viên hữu cơ Nhật của hãng S-Farm. Với cây hoa ly hay là cây rau ở cái giai đoạn mà mình muốn cây mập mạp lớn nhanh thì mọi người sử dụng phân gà viên nha. Trong phân gà viên này thì cái hàm lượng đạm nó cao, mình muốn cho cây nhanh lớn thì mình cứ bón phân gà viên này thì cây mình nó sẽ phát triển nhanh và nó nhanh lớn nha mọi người. Và đây là phân gà viên nén tan chậm, khi mình bón vào trong đất mình tưới nước thì phân nó không tan cùng một lúc mà nó sẽ tan từ từ.
Phân nó tan từ từ như vậy thì cây trong chậu lúc nào cũng có phân để ăn. Tầm 5-7 ngày mình thấy phân trong chậu nó tan hết rồi thì mình lại tiếp tục bón phân gà mới cho cây. Ngoài phân gà hữu cơ ra thì mọi người cần kết hợp thêm một loại phân nữa, đó là phân NPK có hàm lượng là 20-20-15. Với cái hàm lượng này thì cây hoa ly của mình nó sẽ phát triển tốt và ra được nhiều hoa, giúp đậu hoa. Trên gói phân NPK thì số 20 đầu tiên là hàm lượng đạm, số 20 ở giữa là hàm lượng lân và số 15 cuối cùng là hàm lượng kali. Cây cần đạm để phát triển thân tán mập mạp, cây cần lân để phân hóa mầm hoa, còn cây cần kali để cho nuôi hoa và tránh rụng hoa. Phân NPK này mọi người dùng của hãng nào cũng được hết trơn á, không có hàm lượng 20-20-15 thì mọi người có thể thay thế là 15-15-15 hoặc là 20-20-20 hoặc là 16-16-8 hoặc là 3 số 17 cũng được luôn. Và khi cây hoa ly nó mới được có 2-3 tuần đầu thôi thì mọi người pha phân loãng thôi nha. Mình dùng 1 gam phân pha với 1 lít nước. Phân NPK này là phân dạng viên nén tan chậm. Sau khi mình cho phân vào nước rồi thì mình cũng phải ngâm qua đêm hoặc là ngâm vài tiếng thì cái phân nó mới tan hết được. Cái giai đoạn mà cây chuẩn bị phân hóa mầm hoa này, mọi người phải bón cho cây đầy đủ hàm lượng NPK và cần bổ sung thêm canxi cho cây. Canxi sẽ giúp cho cây được cứng cáp, chống chọi được những lúc thời tiết bất lợi, mưa gió, và canxi cũng giúp cho cây được khỏe hơn, ít bị bệnh hơn. Canxi thì mọi người dùng loại nào cũng được, canxi bo để phun cho dưa lưới đó, mọi người dùng phun cho cây hoa ly cũng được luôn. Nếu như chỗ bạn không có mưa thì mình dùng phân NPK pha với nước để tưới, còn nếu như chỗ bạn mà mưa liên tục thì mình rắc phân viên luôn cũng được. Như hiện tại chỗ mình nè, mưa liên tục nhiều ngày rồi mình không có tưới phân nước mà mình rắc phân viên trực tiếp luôn. Với những loại phân NPK dạng viên thì mọi người phải dùng cho cẩn thận, dùng ít thôi và rắc thật là thưa luôn. Như một chậu có dung tích 70 lít này thì mình dùng khoảng bao nhiêu phân thôi mọi người, chừng khoảng 1 muỗng cà phê thôi, rồi mình rắc cho thật là thưa. Và khi rắc thì mọi người né cái phần gốc cây ra. Mưa liên tục mà mình bón phân nước thì sẽ không có hiệu quả. Mình bón phân viên vậy nè thì khi mưa xuống nó làm cho cái viên phân mình nó tan ra từ từ, nó thấm vào trong đất thì cây nó sẽ ăn được phân. Trong chậu cây mình trước đó mình đã rắc phân NPK rồi, cái phần bã nó còn trắng trắng lại đó, bây giờ mình rắc thêm thì mọi người nhìn cái lượng phân nó nhiều nhưng thật ra đó là 2 lần bón nhìn nó nhiều do cái bã phân của đợt trước nữa đó mọi người, chứ mọi người đừng có rắc phân nhiều nha. Phân NPK này mà mọi người rắc nhiều là chết cây liền đó. Và lúc rắc thì mọi người nhớ né cái phần gốc cây ra. Mình dùng phân NPK mình dùng thường xuyên nhưng mỗi lần dùng mình dùng ít thôi, đừng có dùng nhiều. Lâu lâu cho ăn lần mà cho ăn quá nhiều thì cây nó dễ chết đột ngột, không có cứu kịp nha mọi người. Lúc nào mình chia sẻ cách bón phân NPK thì mình cũng nói rất là rõ với mọi người là 1 gam phân pha với 1 lít nước. Còn khi mọi người rắc trực tiếp vào trong chậu á, thì một chậu vậy mọi người dùng khoảng 1 muỗng cà phê lưng thôi, rắc thật là thưa thôi. Lúc mình chia sẻ mọi người cách bón phân là mình nói rất là kỹ, nói đi nói lại, nhưng mà vẫn có rất nhiều bạn bón sai do là xem không có kỹ, nghe không có rõ. Rồi cách đây vài hôm là có mấy bạn nhắn cho mình luôn, nói là chia sẻ cách bón phân sao mà bón xong cây chết ngắt hết trơn luôn, chết mà không có cứu kịp, bây giờ làm sao đây? Thì mình mới hỏi lại là bạn bón bao nhiêu phân cho 1 lít nước, thì mọi người nói là 100 gram pha với 1 lít nước. 1 gam phân pha với 1 lít nước thôi mọi người ơi, không có thể nào mà 100 gram phân mà pha với 1 lít nước mà tưới cho cây được hết á. Tưới xong là cây nó chết ngắt liền, không có kiểu gì mà cứu được. Phân NPK mà mình bón dư là cây nó bị chết rễ, nó bị héo cây liền nha mọi người, cứu không có kịp nha. Khi dùng phân, dùng thuốc thì mọi người phải dùng đúng hàm lượng, liều lượng chứ không phải muốn dùng bao nhiêu là dùng đâu. Rồi sau khi mình rắc phân NPK dạng viên nén á, mà có mưa thì mình không cần phải tưới nước, còn như không có mưa thì mọi người tưới sơ qua một lần nước để cho phân tan ra thấm vào trong đất nha mọi người. Rồi tiếp theo thì mình chia sẻ mọi người cách phòng sâu bệnh trên cây hoa ly. Thường thì trên cây hoa ly nó sẽ có 2 nhóm côn trùng gây hại. Cái nhóm đầu tiên là nhóm côn trùng hút chích cắn phá trực tiếp lên bộ lá. Với cây hoa ly thì cái nhóm côn trùng hút chích á, thường thì mình thấy con rầy mềm nè, con rầy, con rệp á, nó hay bu ở trong cái ngọn cây hoa ly á. Rồi ở cái giai đoạn phân hóa mầm hoa, giai đoạn chia nụ, phân hóa nụ này thì cây hoa ly mình nó nhạy cảm với mầm bệnh dữ lắm. Nó có rất là nhiều bệnh ở giai đoạn này luôn. Cây hoa ly bị cháy lá non, bị cháy lá sinh lý á, thường cũng sẽ bị ở cái giai đoạn phân hóa mầm hoa này. Cho nên trước và sau cái giai đoạn phân hóa mầm hoa này thì mình phải chú ý cái khâu phòng bệnh và phòng cái côn trùng hút chích. Để phòng bệnh trên cây hoa ly thì mọi người dùng cái loại thuốc mà hôm bữa trong video trước mình chia sẻ mọi người dùng để ngâm củ ly đó. Mình lấy cái thuốc đó mình pha theo hướng dẫn rồi mình phun lên cây hoa ly nha. Mưa quá thì tầm 3-4 ngày mình phun một lần, còn ít mưa thì tầm 7 ngày mình phun một lần cũng được. Còn rầy nó có thì mình phun, không có thì thôi cũng được. Nếu có thuốc Movento á, thì thỉnh thoảng mọi người phun cho cây một lần cũng được. Rồi để phòng cháy lá sinh lý cho cây hoa ly á, thì mọi người thường xuyên phun phòng bệnh và mọi người bổ sung thêm canxi cho cây.
Cái cây mà đầy đủ canxi á, thì nó cũng đỡ bị bệnh, nó chống chọi được với thời tiết nè, và nó đỡ được nhiều bệnh lắm. Đặc biệt là cháy lá sinh lý, mọi người thiếu canxi thì cây cũng sẽ bị cháy lá sinh lý nha. Và khi mọi người thấy trong vườn mình có những cái lụ hoa, nó có những cái lá bị cháy hơi đen đen rồi đó, thì mọi người lấy tay nè, mình kéo cái phần lá xuống để tạo cái độ thông thoáng cho cái nụ, và để cho cái chỗ cháy lá nó cũng không bị lây lan qua cái phần nụ nha. Thường với cháy lá sinh lý thì mình không có trị được, mình chỉ có phòng thôi, mình phòng bệnh thường xuyên nè, và mình phun canxi cho cây để cho cây khỏe. Và khi phun thuốc hay bón phân gì cũng vậy á, mọi người hạn chế phun vào trong cái ngọn cây hoa ly. Nếu như phun thuốc thì mọi người chỉ phun lướt sơ qua thôi, đừng có để nước nó động trong cái ngọn cây hoa ly nhiều, thì nó sẽ phát sinh nhiều mầm bệnh trong ngọn. Ở cái giai đoạn phân hóa mầm hoa này thì cái ngọn hoa ly nó giống như cái bông hoa vậy á, nước hay phân gì mình tưới mà động trong đó thì nó sẽ giữ lại trong đó chứ nó không có rớt xuống được nha mọi người. Cho nên khi bón phân tưới nước gì vậy mọi người hạn chế không có cho nước động trong cái ngọn hoa ly. Và khi phun thuốc thì cái nguyên tắc phun là phun từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên, và phun luôn xuống đất. Và khi phun ngang cái phần ngọn á, đặc biệt là cái ngọn hoa ly á, thì mình chỉ lướt sơ qua thôi. Cái phần củ hoa ly nó cũng hay bị thối nhũng lắm, cho nên khi phun thuốc thì mọi người phun xuống đất để diệt một số mầm bệnh nó đang có trong củ, trong rễ hoa ly nha. Rồi để phòng trừ bệnh trên cây hoa ly á, thì mình sẽ dùng thuốc cốc 85. Thuốc này hôm bữa mình chia sẻ mọi người dùng ngâm củ ly đó, bữa nay còn thì lấy ra phun ha. Tầm 7 ngày mình phun một lần, mưa quá thì tầm 4-5 ngày mình phun một lần cũng được. Ngoài cốc 85 ra, nếu như mọi người có cái chai thuốc nào hay gói thuốc nào trên chai thuốc, gói thuốc nó có chữ trừ bệnh thì mọi người dùng được hết. Rồi để phòng côn trùng hút chích cũng như là con rầy đó thì mọi người dùng cho mình là thuốc Movento hoặc là Radian hoặc là Biob đều được hết. Rồi ngoài phòng bệnh bằng thuốc ra thì mọi người cũng phải giữ cho cái độ ẩm trong đất luôn luôn ở mức 75% là hợp lý nhất. Cái độ ẩm khoảng 75% là khi mình cầm cái nắm đất đang trồng hoa ly lên nè, mình bóp cái nắm đất đó lại, mình thấy cái đất nó chảy nước ra theo cái kẽ tay của mình là cái độ ẩm nó dư quá nhiều rồi. Còn nước nó không chảy ra được như cái đất nhà mình nè, nhưng mình cảm giác nó sệt. Và khi mình buông cái tay ra, đất nó không bung ra, nó không tơi ra được là cái độ ẩm trong đất nó quá nhiều rồi. Cây hoa ly mà trồng trên cái nền đất như vậy nó sẽ bị phát sinh bệnh rất là nhiều nha mọi người. Cái nền đất lý tưởng để mình trồng cây là khi mình hốt đất lên, mình nắm tay đất trong bàn tay, mình buông ra, đất nó bung ra, nó tơi ra như vậy nè, thì đất trồng cây sẽ rất là tốt nha. Còn đất mà lúc nào cũng ẩm ướt chèm nhẹp rồi mình nắm nó dính cục lại như vậy thì cái nền đất nó bệnh không là bệnh. Cây hoa ly này thường người ta trồng trong nhà màng, nhà kính, còn mình trồng lộ thiên, mình trồng dày gặp thời tiết bất lợi thì cái giải pháp tốt nhất là phòng bệnh thôi, phòng bệnh thường xuyên thôi mọi người, chứ không còn cách nào khác. Mưa quá chừng mưa luôn mọi người ơi, từ hôm mình trồng cây hoa ly tới nay là 2 tuần hầu như ngày nào cũng mưa, mà toàn mưa lớn không à. Nếu như mưa nhiều quá thì mọi người phải đục lỗ thoát nước thêm cho chậu, đừng có để nước động trong chậu đất nha mọi người. Nước mà động nhiều quá trong chậu thì cây hoa ly rất dễ bị chết rễ. Rồi cái nụ hoa ly nhà mọi người nó to tới chừng nào rồi? Hôm nay mình đăng cái video này là ngày 21 tháng 12 nè. Nếu như cái nụ hoa ly nhà mọi người mà nó to bằng cái đầu ngón tay ấy, là hoa ly nhà mọi người sẽ nở ngay Tết nha. Như cái hoa ly này sẽ nở ngay Tết nè. Còn to hơn á thì cái cây hoa ly nhà mọi người nó sẽ nở trước Tết, còn nhỏ hơn là sẽ nở trễ nha mọi người. Cây hoa ly mà ở cái giai đoạn này rồi nó ít bệnh hơn so với cái đoạn phân hóa mầm hoa nha. Cái đoạn này gọi là cái đoạn chia tay đó. Cái hoa ly nó chia ra đó mọi người, nó ở cách xa nhau, nó không có dính chùm lại, nó sẽ ít bệnh hơn. Mình có mấy cây hoa ly này mình trồng sao nè, do mình về miền Tây ra trễ đó mà mình thích cái giống hoa ly này nên mình trồng sau khoảng 1 tuần đó mọi người. Nếu như thời tiết lạnh quá thì cây hoa ly này nó sẽ nở sau Tết 1 tuần, còn nếu như nắng ấm thì nó sẽ nở ngay Tết. Lần đầu tiên mọi người trồng hoa ly mà nó không nở ngay Tết, nó nở trước Tết hoặc là sau Tết cũng không sao nha, có hoa là vui rồi, trồng có hoa là giỏi lắm rồi mọi người. Trong tất cả các giai đoạn cây hoa ly thì giai đoạn nào mình thấy cây hoa ly nó cũng đẹp hết á. Mình trồng hoa ly mà nó ra được hoa ngay Tết hay là trước Tết hay sau Tết gì cũng không quan trọng nha mọi người, mình có hoa ngắm là vui rồi. Rồi kỹ thuật trồng cây hoa ly thì mình đã chia sẻ hết rồi đó, mọi người xem mà có gì thắc mắc thì mọi người cứ hỏi mình ở trong phần bình luận á, mình sẽ trả lời thêm. Trong quá trình làm nội dung có gì thiếu sót thì mọi người cứ nói cho mình biết, mình sẽ khắc phục trong những video tới. Mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video mới đầy đủ và chi tiết hơn.